Bà ngoại báo mộng bảo gần đây địa phủ cải cách rồi. Nguyên bảo giờ thành tiền cứng luôn. Bà nhờ tụi mình đốt thêm nguyên bảo cho bà, để bà lo lót cho quỷ sai. Phù hộ cả nhà. Cậu lớn đốt 3.000, trúng vé số 30.000. Cậu hai đêm đó đốt luôn 5.000. Hôm sau em họ nhận tin đỗ đại học. Di út cắn răng đốt 10.000. Nhà liền nhận tin vui được đền bù giải tỏa. Mẹ mình cũng muốn đốt tiền, nhưng bị mình ngăn lại. Mấy cậu chế nhạo mình là đồ ngốc. Mình không ngốc đâu, chỉ là không cam lòng vì bà ngoại bị hại chết. Giờ lại phải phù hộ đám người đã hại bà. Bà ngoại mất rồi. Cậu lớn đề nghị tổ chức tang lễ thật hoành tráng. Cậu hai chọn cho bà khu mộ đẹp nhất. Di út mời cả đội nhạc hay nhất làng. Dù mẹ mình chẳng ra gì, nhưng vẫn còn ba đứa con hiếu thảo, chuyện giúp bà ra đi thật long trọng. Họ còn bảo bà sẽ phù hộ cậu lớn. Cậu hai và dì út được tọa nguyện. Bình an đại cát. Hôm sau, cậu lớn ở đầu làng. Tin trúng số 30.000 lan khắp cả thôn. Ai cũng bảo cậu hiếu thảo với bà, nên bà phù hộ cậu phát tài. Cậu hai vốn định hôm đó lên thành phố làm việc, nhưng vội đổi kế hoạch, đốt nguyên bảo cả ngày trước mộ bà, rồi quay về làng ở tiếp. Di út thấy lạ, bèn lén hỏi thăm tin tức. Mới biết, em họ nhà cậu hai thi 3 năm chẳng đỗ. Sau khi cậu đốt nguyên bảo, nhận được tin đỗ nghiên cứu sinh. Đêm đó, chú út vốn khinh nhà dì, bảo nhà ngoại là dân quê nghèo rớt. Lái xe tải nhỏ đến, thùng xe nhét đầy nguyên bảo. Mẹ mình bảo đống nguyên bảo đó đáng giá cả chục ngàn. Chẳng mấy ngày, căn nhà cũ nhà chú út chờ 4 đến 5 năm chẳng có tin. Bị phường vẽ chữ đền to đùng. Biết gì út giấu họ, lén đốt 10.000 nguyên bảo. Cậu lớn, cậu hai tức điên lên. Cậu lớn công khai mắng mợ lớn. Hồi đó nếu đốt nhiều hơn, cô cứ không nghe, có bà phù hộ. Sao tôi chỉ trúng có 30.000 được? Phải ít nhất 30 triệu chứ. Đốt lại lần nữa là được mà. Mẹ mình ngập ngừng nhìn mình. Trong túi còn vài trăm đồng. Hay mình cũng đốt chút đi. 4 anh em, nhà mình nghèo nhất đấy. Mình không đồng ý. Di út tình cờ nghe được, kéo cậu hai chỉ vào tụi mình cười. Dù bà chẳng thích nhà chị, đến báo mộng tốt thế này cũng chẳng báo chị. Nhưng chị may mắn nghe được tin, mà lại nghe lời thằng con ngốc, không đốt thêm nguyên bảo cho bà. Sau này có bánh từ trên trời rơi cũng chẳng tới lượt. Tin vui lớn thế này, kéo cả đám anh em họ lâu năm không gặp, đều tụ về hết. Anh cả nhà cậu lớn cười lớn. Di út nói gì với nó làm chi? Đồ ngốc nghếch. Cả đời chỉ đi làm công thôi, cùng là chị em. Đợi nhà tôi phát đạt, tôi mời cô với mẹ cô qua làm giúp việc cho tôi. Họ nói khó nghe quá. Mẹ sợ mình buồn, khuyên mình đừng để tâm. Mẹ không thấy con ngốc sao? Không sợ bỏ lỡ cơ hội phát tài này à? Con không có sổ đó. Nhà mình đúng là không có sổ đó thật. Ba nhà cậu tốn không ít tiền, mua hết sạch nguyên bảo ở tiệm nhang quanh làng. Chú út bỏ 100.000, đặt hẳn một lô nguyên bảo từ nhà máy, rồi quỳ trước mộ bà ngoại, vừa đốt vừa lẩm bẩm. Mẹ ơi, mẹ à, hỏi quỷ sai dùng con số trúng giải đặc biệt là bao nhiêu? Quy thưởng đã tích lũy 30 triệu rồi. Con trai mẹ có sống tốt không? Toàn nhờ mẹ cả đấy. Mợ lớn nhiệt tình cắm nhang lên con gà quay. Mẹ, đây là gà quay mẹ thích. Chuyện hôn sự của cháu lớn chưa xong. Nếu cưới được con gái nhà thì tốt biết mấy. Nó là cháu đích tôn nhà họ Trương. Tương lai nhà họ Trương trông cả vào nó. Mẹ phải cố gắng nhé. Anh cả giờ làm ở công ty lớn. Nghe nói người anh thích là bạn đại học của anh. Cô bạn này lại là con gái một ở thành phố. Cậu lớn còn chưa nói hết, cả nhà cậu hai đã lao tới. Anh lớn, anh chậm chạp quá. Tới lượt tôi rồi. Cậu lớn bực mình lườm cậu hai. Vội gì chứ? Đi đầu thai hả? Thấy cậu hai lôi ra cây nhang to như cột trụ trời. Mặt cậu lớn tối sầm. Cậu hai cười hề hề. Nhớ mẹ, muốn trò chuyện với mẹ thêm chút. Ngồi xổm bên cạnh mở hộp nhang. Mình không nhịn được bật cười. Mợ hai với bà ngoại xưa nay như nước với lửa. Cả nhà cậu hai quanh năm chẳng thăm bà lần nào. Giờ bà mất rồi, cậu lại biết nhớ mẹ. Buồn cười thật, thật quá hài hước. Em họ đá mình một cái. Cười cái gì hả? Mình ôm cái đùi đau nhức.
Trừng mắt nhìn nó, em họ bực mình. Ái cha, con dám lườm tao, muốn ăn đòn hả? Nó vung tay lao tới chỗ mình. Mình vừa định tránh. Mẹ mình vội cho mình, con không sao chứ, đừng sợ, có mẹ đây. Giả vờ gì chứ? Muốn moi tiền hả? Lát nữa cho mày 100 đồng, được chưa? Đồ mất dạy. Mẹ tao là cô mày, mày dám đánh mẹ tao. Đừng có nhận họ hàng lung tung, tao không có ba con nghèo như mày. Vì nhà nghèo nên họ luôn coi thường mình, giờ ba nhà họ sắp phát tài to. Mẹ mình không được bà báo mộng, nên họ càng ghét mình hơn. Mình ngẩng lên nhìn cậu hai và mợ hai, các người cứ đứng nhìn thế thôi à? Cậu hai chẳng thèm liếc mình cái nào, mợ hai bực bội chừng mình. Mày nói chuyện với tao kiểu đó hả? Có mẹ sinh mà không ai dạy dỗ. Ăn đòn là đáng lắm. Mình tức quá, vờ cái ghế nhỏ, ném thẳng vào mợ hai, đồ đáng ghét. Mợ hai trúng ngay trán, đầu chảy máu ngay lập tức. Mọi người giận mình phản ứng. Gọi em họ xông vào mình. Đánh chết thằng nhóc này đi. Hai người lao tới kéo đánh mình túi bụi, tóc bị giật, người bị đấm liên hồi. Em họ to cao vạm vỡ, mình chẳng phải đối thủ của nó. Nó đè mình xuống đất. Mẹ mình sức che cho mình. Mình cắn chặt đùi em họ. Nó đau quá kêu ôi ái, con chó này. Thả tao ra ngay. Đột nhiên cậu hai hét lớn, cháy rồi. Cuối cùng cũng cháy rồi. Mọi người ngoảnh đầu nhìn. Thấy cây nhang trụ trời của cậu hai rốt cuộc lóe lên chút tia lửa. Mợ hai và em họ lập tức buông mình ra, phấn khích chạy tới chỗ cậu hai. Mẹ đỡ mình dậy. Con không sao chứ? Mình lắc đầu. Tiếng than của cậu hai lại vang lên. Sao lại tắt nữa rồi? Nhị ca, mẹ không nhận nhang của anh đâu. Anh tránh ra đi. Để tôi thử xem. Ngày thường mẹ thương tôi nhất. Bây giờ chắc cũng đang nhớ tôi lắm đây. Im đi nhé. Nói xong, mợ tìm cách châm lại. Rồi lấy đầu nhang quẹt lên vết máu trên trán mợ hai. Mợ hai đau điếng kêu la. Mợ hai nhịn không nổi, bật thốt lên. Anh bị gì thế hả? Cậu hai hất tay mợ ra, cầm bật lửa châm vào chỗ dính máu. Quả nhiên, ngọn lửa ở chỗ đó cháy to hơn hẳn những nơi khác. Hóa ra mẹ thích mùi máu à? Cậu hai reo lên. Nói rồi, mắt cậu nhìn vết thương của mợ hai sáng rực như phát xanh. Em họ vội đứng chắn trước mặt mợ. Ba muốn máu hả? Dễ thôi, đợi chút. Nói xong, nó rút con dao gọt trái cây bên cạnh. Quay đầu nhìn về phía mình bản năng kéo mẹ ra sau lưng. Mẹ đẩy mình ra, đứng chắn trước mặt mình. Tiểu Trình, dừng lại. Làm thế là phạm pháp. Bao năm học hành của mày đổ sông đổ biển à? Nếu để lại tiền án, mày còn học nghiên cứu sinh được nữa không? Yên tâm, bà sẽ phù hộ tao. Ngày tốt của tao còn ở phía trước mà. Rồi nó cúi xuống túm con chó đen dưới đất. Mày làm gì thế? Thả Tiểu Hắc ra. Đây là chú chó tao nhận nuôi. Nó không chỉ là thú cưng, mà còn từng cứu mạng tao. Năm tao 13 tuổi, đang giật đồ bên bờ sông, bị anh em họ đẩy xuống nước. Giữa mùa đông lạnh buốt, tao chẳng còn sức bơi lên. Mắt thấy sắp chết đuối dưới sông. Một bóng đen lao tới, điên cuồng kéo tao lên bờ. Chính Tiểu Hắc đã cứu tao. Lúc đó tao thề phải chăm sóc Tiểu Hắc thật tốt. Mình lao tới định giật lại Tiểu Hắc, nhưng bị mợ hai giữ chặt không buông. Chỉ là con chó thôi. Ồn ào gì chứ? Đợi nhà tao phát tài, mua thêm 10 con, cho mày 8 con luôn. Dù có mua cả ngàn con, cũng chẳng phải Tiểu Hắc của tao. Mình vùng vẫy đòi cứu Tiểu Hắc, cố thoát ra để xem hành động của em họ. Rất nhanh, nó giơ Tiểu Hắc lên cao, rồi đập mạnh xuống đất. Tiểu Hắc rên lên một tiếng ăng ẳng, máu từ miệng trào ra không ngừng. Máu bắn tung tóe lên đống lửa bên cạnh. Tia lửa đỏ rực lập tức bùng cháy dữ dội. Cậu hai phấn khích đẩy mẹ mình ra, dùng ngọn lửa lớn châm đống nguyên bảo, chuẩn bị sẵn cười to. Con trai, con đúng là có cách hay. Em họ nhếch mép cười, mặt vẫn còn dính máu của Tiểu Hắc. Cảnh tượng kinh hoàng làm mắt mình đỏ hoe. Con ơi, đừng buồn. Mẹ dẫn con đi chỗ khác nhé. Không, con không đi. Con muốn ở lại xem báo ứng của đám người này. 3 ngày trôi qua, nhà cậu lớn và Di Út chẳng có động tĩnh gì. Nhưng nhà cậu hai lại phất lên từng ngày. Điều bất ngờ nhất là em họ có người yêu. Nghe đâu là con trai nhà một, cũng chính là người anh cả thầm thích. Chuyện này làm anh cả sốt ruột lắm. Mợ lớn biết chuyện, chạy đến cửa nhà cậu hai chửi cả buổi sáng. Mợ hai không chịu thua, chống nạnh đáp trả. Chẳng phải con trai tôi,
Giỏi giang nên con cái nhà người ta đua nhau theo sao nổi. Con trai cô mà mặt như trâu ngựa cũng đòi có người yêu. Chẳng có số đó đâu. Đợi đi, cả đời này đừng hòng cưới được vợ. Mợ lớn tức quá, về nhà cãi nhau to với cậu lớn. Không chỉ nhà cậu lớn im ắng, nhà dì út cũng chẳng có tin gì. Tiền mua nguyên bảo nhà họ là chú út vay qua FIB Online, giờ chẳng thấy động tĩnh, cả nhà lo sốt vó. Anh cả lên tiếng trước. Hay mình cũng kiếm con chó để lấy máu nhỉ? Cho bà thêm pháp lực dưới địa phủ. Mợ lớn vì muốn sớm cưới con dâu quan chức, đã gọi điện đi tìm chó. Đúng lúc này, dì út đột nhiên lên tiếng. Lần này dùng chó em là không được đâu. Tối qua mẹ lại báo mộng cho tôi rồi.